Mỗi mùa thu về, với những tán lá cây rực rỡ đủ sắc màu, một điều kỳ diệu được nhìn thấy trong thiên nhiên là xem cá hồi di cư. Mọi người đến từ khắp nơi trên thế giới để chứng kiến điều đáng kinh ngạc này. Hàng triệu con cá hồi từ đại dương bơi ngược dòng, tìm về đúng nơi đã sinh ra của chúng để sinh sản như một phần của vòng đời cá hồi. Hầu hết các loài cá hồi di cư vào mùa thu, từ tháng 9 đến tháng 11. Các loài cá hồi Chinook, Pink Salmon, Coho và cá hồi Đại Tây Dương và Thái Bình Dương thường có thể được nhìn thấy trong quá trình di cư của chúng ở các con lạch và con sông. Những con cá đôi khi phải nhảy ngược dòng trong cuộc hành trình này để đẻ trứng ở vùng cạn, trên các bãi sỏi trước khi mùa đông về. Hầu hết cá hồi chủ yếu trải qua cuộc sống ban đầu của chúng ở sông hoặc hồ, sau đó bơi ra biển, nơi chúng sống cuộc sống trưởng thành. Khi chúng đã trưởng thành, chúng lại quay trở lại sông để đẻ trứng. Thông thường, chúng quay trở lại với độ chính xác kỳ lạ về dòng sông mà nơi chúng đã được sinh ra, và thậm chí là chính nơi đẻ trứng của chúng. Các nhà khoa học cho rằng, khi ở dưới Đại Tây Dương, chúng sử dụng từ trường để xác định vị trí chung của dòng sông nơi sinh ra của chúng. Và khi ở gần dòng sông này, chúng sẽ sử dụng khứu giác để trở về nhà, ở cửa sông và thậm chí là đúng nơi sinh ra của chúng. Vòng đời của cá hồi bắt đầu, và nếu nó sống sót sau toàn bộ vòng đời tự nhiên, thường kết thúc trong một lớp sỏi ở thượng nguồn của một con suối hoặc con sông. Đây là những bãi đẻ trứng của cá hồi. Sau 2 đến 6 tháng, trứng nở thành các cá con. Khi chúng đến gần thời điểm sẵn sàng di cư ra biển, cá hồi nhỏ mất lớp ngụy trang của mình và trải qua một quá trình thay đổi sinh lý, cho phép chúng sống sót khi chuyển từ nước ngọt sang nước mặn. Sau vài năm lang thang trong đại dương, hầu hết những con cá hồi sống sót đều quay trở lại cùng dòng sông nơi chúng đã được sinh ra. Hầu hết chúng phải bơi ngược dòng sông cho đến khi đến được bãi vốn là nơi sinh ban đầu của chúng. Cá hồi phải vượt hàng trăm dặm, đôi khi là hàng ngàn dặm, ngược dòng, phải nhảy cao để chống lại các dòng chảy mạnh, thác ghềnh và các chướng ngại vật khác. Chúng cần phát triển toàn diện về giới tính để bảo đảm sinh sản thành công vào cuối cuộc hành trình. Tất cả năng lượng của cá hồi dồn vào sự khắc nghiệt của cuộc hành trình và những biến đổi hình thái kịch tính mà chúng vẫn phải hoàn thành trước khi sẵn sàng cho sự kiện sinh sản phía trước. Những người hiếu kỳ từ khắp nơi trên thế giới tụ tập để cổ vũ cá hồi khi chúng nhảy qua các rào cản trong hành trình bơi ngược dòng. Không chỉ con người mới quan tâm đến cuộc di cư cá hồi hàng năm. Những con gấu địa phương hay đại bàng đầu trắng, raccoons hay những động vật hoang dã khác cũng thích thú tham gia để nhặt, săn bắt những con cá hồi đang cố bơi ngược dòng đến cửa vào sông. Bạn không cần phải mạo hiểm đi sâu vào các vùng hoang dã của Canada để xem cá hồi di cư hàng năm. Bạn có thể chứng kiến hiện tượng đáng kinh ngạc này trên những con sông ở thành phố lớn nhất của đất nước là Toronto. Con sông Humber ở Toronto là một nơi khá thú vị để xem cá hồi khi chúng di cư từ hồ Ontario. Sinh ra từ một dòng sông, chúng ra biển suốt quãng đời trưởng thành, và rồi chúng lại vượt hàng trăm dặm, hàng ngàn dặm trên biển để quay về đúng nơi sinh ra, để thực hiện thiên chức làm cha mẹ, để đẻ trứng. Mỗi con cái có thể đẻ tới 4.000 quả trứng trước khi đa số cá hồi yếu đi và chết. Cái chết của những con cá hồi này dẫn đến sự ra đời của một thế hệ mới. Và thế là vòng đời của cá hồi lại tiếp diễn, để lại những ấn tượng mạnh mẽ và sâu sắc với những người được chứng kiến sự chuyển đổi của sinh và tử.
7 nơi tốt nhất để xem cá hồi di cư ở Canada. Đó là thứ nhất, Adams River ở tỉnh BC. Thứ hai là Knights Inlet ở tỉnh BC. Thứ ba, Humber River ở Toronto, Ontario. Goldstream River ở tỉnh BC. Exploit River ở tỉnh Newfoundland. Campbell ở tỉnh BC. Và Highland Creek ở Toronto. Còn một số địa điểm trong vùng đại đô thị Toronto tốt nhất để xem cá hồi di cư là Etienne Brule Park ở Humber River, Toronto. Charles Soriot Conservation Area, Don River ở Toronto. Morningside Park, Highland Creek ở Scarborough. Glen Rouge Campground, Rouge River, Scarborough. White Vale Park, Dobbins Creek ở Pickering. Bowmanville Creek Fish Ladder, Bowmanville Creek ở Bowmanville. Arundel Park, Credit River ở thành phố Mississauga.